Xin chào mọi người, chào mừng mọi người đã đến với kênh YouTube Việt Nam Logistics Forum. Và Joy đã quay trở lại rồi đây. Và ngày hôm nay thì mình sẽ giới thiệu cho các bạn đến video về chủ đề thủ tục nhập khẩu mỹ phẩm vào thị trường Việt Nam. Thì mỹ phẩm là một mặt hàng đặc thù chịu sự quản lý của Cục Quản lý Dược, Bộ Y tế. Thì các mặt hàng mỹ phẩm thường hay nhập khẩu vào Việt Nam như son môi, phấn mắt, serum, dưỡng ẩm, mặt nạ v.v. Do đó, trước khi nhập khẩu vào thị trường Việt Nam thì doanh nghiệp cần phải làm công bố mỹ phẩm theo thông tư của Bộ Y tế để tránh trường hợp phát sinh các chi phí về lưu công, lưu bãi, lưu kho tại cảng và sân bay. Thì phiếu công bố sẽ có hiệu lực là 5 năm kể từ ngày cấp. Tuy nhiên thì có một vài trường hợp doanh nghiệp không bắt buộc phải thực hiện công bố mỹ phẩm. Như trường hợp thứ nhất là nhập khẩu mỹ phẩm để nghiên cứu, kiểm nghiệm. Tối đa cho một sản phẩm là 10 mẫu và các sản phẩm này phải được sử dụng đúng mục đích và không được phép lưu thông trên thị trường. Và trường hợp thứ hai là nhận mỹ phẩm để làm quà biếu, quà tặng, làm thủ tục hải quan tại cơ quan hải quan quy định. Cũng giống như trường hợp trên thì các mặt hàng này cũng không được phép lưu thông trên thị trường. Và trường hợp thứ ba là nhập khẩu mỹ phẩm để trưng bày tại các hội chợ, triển lãm hoặc các trường hợp tạm nhập tái xuất khác. Tiếp theo là HS code và thuế cây nhập khẩu mỹ phẩm. Để xác định được đúng chính sách và thủ tục nhập khẩu thì doanh nghiệp cần phải xác định được HS code của mặt hàng. Hầu hết các mặt hàng mỹ phẩm sẽ có mã HS code thuộc tiểu mục 3304, mỹ phẩm hoặc các chế phẩm để trang điểm, các chế phẩm dưỡng da, trừ dược phẩm, kể cả các chế phẩm chống nắng hoặc bắt nắng, các chế phẩm dùng cho móng tay hoặc móng chân. Khi nhập khẩu mỹ phẩm, nhà nhập khẩu cần nộp các loại thuế sau. Đầu tiên là thuế nhập khẩu. Tùy thuộc vào chứng nhận xuất xứ của mỹ phẩm mà chúng ta lựa chọn áp thuế nhập khẩu sao cho phù hợp. Và thứ hai là thuế giá trị gia tăng hay còn gọi là VAT. Ví dụ như hai thỏi son trên tay của mình đây thì mã HS code của nó là 33041000. Nếu như trường hợp bạn không có giấy chứng nhận xuất xứ thì sẽ áp thuế nhập khẩu ưu đãi là 20%. Trường hợp nếu nó xuất xứ từ Hàn Quốc thì thuế nhập khẩu sẽ là 5%. Còn nếu như xuất xứ từ các nước ASEAN hoặc là Trung Quốc thì thuế nhập khẩu sẽ là 0%. Hồ sơ làm thủ tục hải quan gồm có: đầu tiên là tờ khai hàng hóa nhập khẩu, thứ hai là hợp đồng mua bán, thứ ba là hóa đơn thương mại, thứ tư là phiếu đóng gói, thứ năm là vận tải đơn, thứ sáu là bản công bố mỹ phẩm và thứ bảy là giấy chứng nhận xuất xứ nếu có. Đó là những giấy tờ cần thiết để làm thủ tục hải quan. Sau khi doanh nghiệp xuất trình đầy đủ hồ sơ thì hải quan sẽ tiến hành kiểm tra hồ sơ và kiểm tra thực tế hàng hóa nếu có. Trường hợp không có vấn đề gì phát sinh thì doanh nghiệp có thể đóng thuế và tiến hành thông quan hàng hóa. Một số lưu ý về nhãn mác mỹ phẩm khi nhập khẩu. Ngoài tên hàng hóa, tên và địa chỉ của tổ chức, cá nhân chịu trách nhiệm về hàng hóa, xuất xứ hàng hóa thì đối với mặt hàng mỹ phẩm cần phải thể hiện thêm về định lượng, thành phần, số lô sản xuất, ngày sản xuất, hạn sử dụng, hướng dẫn sử dụng, thông tin cảnh báo. Ngoài ra, sau khi thông quan nhập khẩu hàng hóa thì cần bổ sung nhãn phụ để đảm bảo các nội dung trên nhãn đầy đủ so với quy định trước khi đưa hàng hóa ra thị trường. Đó là những gì mà mình muốn chia sẻ về thủ tục nhập khẩu mỹ phẩm. Nếu bạn có thắc mắc về HS code cũng như là thủ tục nhập khẩu thì hãy liên hệ ngay đến số hotline 1900 989802 hoặc số Zalo hiển thị trên màn hình để được giải đáp cụ thể. Đừng quên like, share, subscribe kênh YouTube của Việt Nam Logistics Forum để không bỏ lỡ bất kỳ video nào nhé. Hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo. Bye bye!